hôm nay mình sẽ làm một cái con ma 20 triệu nha. Từ con ma vít này.
test xong các bạn, không được, quá nặng anh em ơi. Chắc có thể là mình sẽ cắt bỏ một số thứ. Đây, mới đem ra test tại nhà luôn, không được. Motor rất là nóng luôn. Có thể là mình sẽ giảm trọng lượng con này xuống, cắt bỏ cái phần này đi. Cắt bỏ phần này luôn. Cái phần này thì sẽ làm cho cái máy bay chúng ta nó ổn định hơn, con ma chúng ta ổn định hơn, nhưng mà quá nặng. Thôi, có nên bỏ cái này đi. Chưa cởi cục pin nữa nha. Chắc còn bỏ phần này. Rồi xong rồi các bạn, mình cắt giảm, cắt bỏ lên này. Bỏ cái đống này đi, thì nó sẽ bớt được 100g. Con này khoảng 200g mà. Đó. Pin thì sẽ lấy pin cục nhỏ nhất. Mấy cục này 12V luôn. Gáp lên đây. Rồi. Lát thì mình sẽ câu dây nha. Móc vô con này, thả xuống. Chứ làm theo cách kia nó không được, quá nặng. Máy bay bay lạng quá, với động cơ cực kỳ nóng luôn, phỏng tay. Cho nên là phải làm cái cách này.